Các bé ơi, các bé đã được đi tắm biển bao giờ chưa? Ở dưới biển có rất là nhiều loài động vật. Chúng mình cùng đi tìm hiểu qua một trò chơi sau nhé. Con bạch tuộc. Con cá ngựa. Con cá heo. Con cá mập. Con cua. Con tôm hùm. Con nhím biển. Con rùa. Con sao biển. Con cá nóc. Con sư tử biển. Con sứa. Con cá voi. Con cá kiếm. Các bé ơi, các bé nhớ đăng ký kênh để xem những video mới nhất các bé nhé.